Kính thưa quý vị, trong cuộc sống bộn bề này, giữa những khát khao và mong cầu vô tận, đã bao giờ quý vị tự hỏi điều gì thực sự mang lại bình an? Có phải là sự giàu sang phú quý, hay là những sở hữu vật chất mà chúng ta cố gắng tích lũy? Trong khoảnh khắc ấy, chúng ta quên rằng bình an không thể tìm thấy bên ngoài, mà là từ tâm hồn, từ sự thấu hiểu chính mình. Đây chính là điều mà sư Minh Tuệ đã dạy, một bài học sâu sắc về việc tìm lại sự an yên qua lối sống đơn giản. Triết lý sống đơn giản của sư Minh Tuệ. Sư Minh Tuệ, một bậc tu hành với lòng từ bi và trí tuệ, đã dành cả cuộc đời mình để dẫn dắt người khác đến con đường giản dị và bình an. Sư không dạy chúng ta cách trở nên giàu có, cũng không khuyến khích tích lũy nhiều hơn những gì cần thiết. Sư chỉ nhắn nhủ một điều: hãy sống đơn giản. Đơn giản không chỉ là sự giảm thiểu về mặt vật chất, mà còn là sự thanh lọc trong tâm trí. Đó là buông bỏ những suy nghĩ tiêu cực, dứt bỏ những phiền muộn không cần thiết và tập trung vào những điều thực sự có ý nghĩa trong cuộc sống. Sư dạy rằng, khi ta biết sống đơn giản, tâm hồn sẽ tự nhiên được thanh tịnh. Ta sẽ không còn bị dằn vặt bởi quá khứ, cũng chẳng lo âu vì tương lai. Giây phút hiện tại sẽ trở thành món quà quý giá nhất, vì chỉ có trong hiện tại, chúng ta mới có thể thật sự tìm thấy niềm vui và sự an yên. Sống đơn giản để tìm bình an. Bình an không phải là điều ta có thể đạt được bằng cách tích lũy, mà là bằng cách buông bỏ. Sư Minh Tuệ từng nói, khi lòng ta thanh thản, mọi điều đều trở nên nhẹ nhàng. Lời dạy của sư nhắc nhở rằng, nếu ta biết đủ, biết dừng lại và nhìn lại, sẽ thấy rằng niềm hạnh phúc nằm trong sự đơn sơ, bình dị của mỗi khoảnh khắc. Sống đơn giản không có nghĩa là từ bỏ mọi thứ, mà là biết đủ, biết sống với những gì hiện có. Hãy sống với lòng biết ơn và sự trân trọng, bởi vì chỉ khi ta cảm nhận được sự đủ đầy từ bên trong, ta mới thật sự tự do. Giá trị của sự thanh thản trong tâm hồn. Sư Minh Tuệ nhắc nhở rằng, để có được bình an, trước hết phải có sự thanh thản trong tâm trí. Những suy nghĩ, lo toan và ham muốn không ngừng sẽ chỉ mang lại mệt mỏi và phiền muộn. Nhưng nếu biết buông bỏ những thứ không cần thiết, tâm trí sẽ trở nên nhẹ nhàng như dòng suối trong veo, không còn gợn đục. Hãy nghĩ về những điều mà ta đang níu giữ, những kỳ vọng, những tham vọng, những mong cầu. Có bao nhiêu thứ trong đó là thực sự cần thiết, và có bao nhiêu thứ chỉ là gánh nặng vô hình mà ta tự gán cho mình. Sư dạy rằng, chỉ khi ta hiểu được những gì thực sự có giá trị, ta mới có thể bước vào con đường thanh tịnh và tự do. Triết lý sống đơn giản của sư Minh Tuệ không chỉ là một bài học về cách giảm thiểu vật chất, mà còn là một lời nhắc nhở về ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Giữa cuộc đời biến đổi không ngừng, chỉ có sự thanh thản trong tâm hồn mới là điều trường tồn. Ta không cần phải tìm kiếm đâu xa, chỉ cần nhìn vào chính mình, lắng nghe nhịp đập của trái tim, và để cho sự an yên tự nhiên nảy nở. Hãy nhớ rằng, sống đơn giản là một hành trình, không phải là điểm đến. Mỗi ngày, chúng ta có thể bắt đầu bằng những bước nhỏ, một sự buông bỏ, một niềm biết ơn, một khoảnh khắc hiện diện thật trọn vẹn. Để rồi từ đó, ta sẽ dần dần cảm nhận được bình an, không phải từ bên ngoài, mà từ trong tâm hồn sâu thẳm. Sống đơn giản không có nghĩa là chúng ta phải từ bỏ mọi thứ, phải cắt bỏ mọi niềm vui hay mong muốn. Sống đơn giản là giảm bớt những gì không cần thiết để tập trung vào những gì thật sự quan trọng và có ý nghĩa. Như người tu hành loại bỏ sự tham đắm vào vật chất, từ bỏ ái dục, sống bằng cách tự nguyện giản lược, chúng ta cũng có thể học hỏi từ sự thanh thoát này để tìm lại sự an nhiên trong tâm. Sống đơn giản là biết cách buông bỏ những ràng buộc, buông bỏ những mong cầu dư thừa, những kỳ vọng không có thật. Chúng ta dần nhận ra rằng, gánh nặng không nằm ở vật chất, mà nằm trong tâm. Khi tâm tĩnh lặng, cuộc sống cũng trở nên nhẹ nhàng. Câu chuyện về sự đơn giản trong đời thường. Có một câu chuyện kể rằng, một người lữ hành gặp sư Minh Tuệ và hỏi, thưa thầy, làm sao để có thể sống đơn giản mà hạnh phúc? Sư Minh Tuệ mỉm cười, từ tốn đáp, con hãy nhìn lên cây lá rụng. Khi cơn gió đến,
Chiếc lá rơi xuống đất một cách nhẹ nhàng, chẳng vương vấn. Như chiếc lá ấy, nếu ta buông bỏ những gì không cần thiết, tâm ta sẽ nhẹ nhàng như gió. Ta không sống đơn giản để từ bỏ mọi điều, mà sống đơn giản để nuôi dưỡng những giá trị chân thật trong lòng. Qua câu chuyện này, chúng ta hiểu rằng lối sống giản dị không phải là từ bỏ tất cả, mà là biết chọn lọc những gì cần thiết và giữ lại trong lòng. Cái cần bỏ đi là những khát vọng, tham cầu vô tận, còn cái cần giữ là sự thanh tịnh, lòng biết ơn và tình yêu thương. Lợi ích của lối sống đơn giản. Sống đơn giản mang lại cho ta sự tự do từ bên trong. Khi ta không bị ràng buộc bởi những ham muốn vật chất, không đặt kỳ vọng vào người khác, tâm ta sẽ thanh thản hơn. Chúng ta dần thấy rằng những nụ cười chân thật, những khoảnh khắc bình yên cùng người thân mới chính là hạnh phúc thực sự. Lối sống này giúp ta tránh xa những lo lắng không cần thiết, giúp ta đạt được sự bình yên từ tận sâu trong lòng. Lối sống đơn giản cũng như dòng nước trong mát, mang lại sự nhẹ nhàng và tĩnh lặng cho tâm hồn. Khi sống không phải để so sánh, không phải để ganh đua, cuộc sống trở nên giản dị và chân thật. Để sống đơn giản, chúng ta có thể bắt đầu từ những bước nhỏ. 1. Buông bỏ những điều không cần thiết, những vật dụng không sử dụng, những ý nghĩ tiêu cực, những mối quan hệ không còn gắn bó. Hãy học cách buông bỏ, chỉ giữ lại những điều làm ta an vui và giúp ta trưởng thành. 2. Quý trọng những giá trị tinh thần, đừng tìm hạnh phúc ở nơi xa xôi, mà hãy tìm trong chính tâm mình. Như Đức Phật dạy, hãy biết hài lòng với những gì mình có, biết ơn những điều nhỏ bé trong cuộc sống. 3. Sống chánh niệm để tâm trí quay về hiện tại, để thấy rõ từng giây phút quý giá. Chánh niệm giúp ta thấy rõ mọi sự vật hiện hữu trong tĩnh lặng và chấp nhận mọi thứ như chính nó. 4. Thực hành lòng từ bi. Khi sống giản dị, tâm hồn sẽ rộng mở, từ bi sẽ lan tỏa. Khi không còn nhiều mong cầu, ta sẽ dễ dàng thấu hiểu và cảm thông hơn với mọi người xung quanh. Tuy nhiên, sống đơn giản không phải lúc nào cũng dễ dàng. Chúng ta sẽ gặp phải những ánh nhìn hoài nghi từ xã hội, những lời nhận xét từ người xung quanh. Thế nhưng, hãy học cách buông bỏ cả những lời nói ấy, hãy lắng nghe chính mình. Trong yên bình, ta sẽ tìm thấy sự thật của bản thân, và những điều không cần thiết sẽ tự nhiên tan biến. Trong thế giới này, có quá nhiều điều dễ dàng lôi kéo chúng ta vào vòng xoáy của mong cầu và tham đắm. Nhưng bình an thực sự không đến từ bên ngoài, mà từ trong tâm. Như Đức Phật đã dạy, tâm bình thế giới bình. Sự đơn giản mang lại cho ta sự an nhiên, giúp ta cảm nhận rõ ràng từng nhịp đập của sự sống, từng giây phút hiện tại. Quý vị và các bạn, hãy thử bắt đầu từ những thay đổi nhỏ. Bắt đầu từ việc giảm bớt những vật dụng, suy nghĩ và thói quen không cần thiết. Khi làm vậy, bạn sẽ thấy lòng mình dần trở nên thanh thản hơn, an nhiên hơn. Hãy để sư Minh Tuệ truyền cảm hứng cho chúng ta, sống đơn giản để tìm bình an, để mỗi ngày trôi qua là một ngày hạnh phúc, là một ngày đáng sống. Chúng ta sống trong một thời đại mà mọi thứ dường như vận hành với tốc độ chóng mặt. Từ công việc, gia đình, bạn bè đến cả những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống, tất cả tạo nên những áp lực vô hình. Chính những lo toan này làm cho tâm trí và cơ thể chúng ta luôn trong tình trạng căng thẳng, lo lắng. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, liệu có một cách nào đó để thoát khỏi vòng xoáy đó và tìm về sự an yên, nhẹ nhàng trong tâm hồn không? Sư Minh Tuệ cho rằng câu trả lời chính là sống đơn giản. Giảm căng thẳng, lo âu và áp lực cuộc sống hiện đại. Khi chọn lối sống đơn giản, chúng ta học cách buông bỏ những gì không cần thiết, giảm bớt nhu cầu vật chất và bớt bận tâm về những điều nhỏ nhặt. Điều này giúp giảm áp lực cuộc sống. Những căng thẳng từ công việc, tiền bạc hay danh vọng không còn là gánh nặng lớn lao mà ta phải gồng mình mang theo mỗi ngày. Khi gạt bỏ bớt những thứ này, bạn sẽ nhận ra rằng tâm trí dần trở nên thanh thản và không còn bị các áp lực vây quanh. Lối sống đơn giản dạy chúng ta rằng
Hạnh phúc không nằm ở những điều ngoài thân. Hạnh phúc thực sự đến từ bên trong, khi tâm trí được yên tĩnh, khi ta không còn bị cám dỗ bởi vật chất và danh lợi. Sống đơn giản giúp chúng ta giảm bớt sự lo âu và thả lỏng bản thân trước những gì mà ta không thể kiểm soát. Nhờ đó, cuộc sống trở nên dễ chịu và cảm giác an yên thấm dần vào từng khoảnh khắc. Tự do trong suy nghĩ và cảm xúc. Sống đơn giản không chỉ là việc sở hữu ít hơn, mà còn là sự tự do trong suy nghĩ và cảm xúc. Tâm hồn ta không còn bị trói buộc bởi những mong cầu vô hạn và những kỳ vọng ngoài tầm tay. Khi ta học cách từ bỏ, ta không còn phải chạy theo những tiêu chuẩn hay hình mẫu mà xã hội áp đặt. Điều này mang lại cho chúng ta một sự tự do tuyệt vời trong tâm trí, một cảm giác được là chính mình mà không phải sống theo những gì người khác kỳ vọng. Bạn có bao giờ cảm thấy mất tự tin chỉ vì không sở hữu những thứ mà người khác có? Sống đơn giản giúp chúng ta nhận ra rằng ta không cần những thứ hào nhoáng để thể hiện giá trị bản thân. Hạnh phúc và sự mãn nguyện thật sự đến từ việc biết trân trọng những gì mình đang có, từ sự tự do trong tư tưởng mà không bị ảnh hưởng bởi xã hội bên ngoài. Khi đó, tâm trí ta được thảnh thơi, lòng cảm thấy an yên. Lợi ích về hạnh phúc và kết nối với chính mình. Có lẽ lợi ích lớn nhất của lối sống đơn giản là cảm giác hạnh phúc và sự gắn kết với chính mình. Sống đơn giản giúp chúng ta thoát khỏi cuộc đua của những ham muốn vật chất và danh vọng. Ta không còn bị ảnh hưởng bởi những cám dỗ vật chất, và nhờ đó ta dần tìm lại được bản thân. Chính sự kết nối này giúp ta thấy hạnh phúc hơn, không phải vì ta có nhiều, mà vì ta đủ. Sư Minh Tuệ nói rằng hạnh phúc không nằm ở những gì ta có, mà là ở cách ta nhìn nhận mọi thứ xung quanh. Khi bạn chọn sống đơn giản, bạn học cách yêu thương và trân trọng những điều nhỏ bé trong cuộc sống. Chỉ cần nhìn thấy nụ cười của người thân, được tận hưởng những phút giây yên bình trong một buổi chiều hoàng hôn, hay chỉ đơn giản là một bữa cơm đạm bạc cùng gia đình, tất cả đều mang lại niềm hạnh phúc sâu sắc và chân thật. Cuối cùng, điều tuyệt vời nhất mà lối sống đơn giản mang lại chính là cảm giác an yên. Sự an yên không chỉ là sự vắng mặt của phiền muộn, mà là trạng thái của tâm trí khi không còn bị chi phối bởi ham muốn và lo âu. Ta cảm nhận được sự tự do tuyệt đối từ bên trong và thấy bản thân thật nhẹ nhàng. Lối sống đơn giản giúp chúng ta nhận ra rằng mọi thứ đều có giá trị của nó, và không cần phải cố gắng ôm lấy tất cả. Chúng ta không cần quá nhiều để hạnh phúc. Một cuộc sống giản dị với những điều ta yêu quý, một tâm hồn thảnh thơi và một tinh thần an yên chính là những điều mà Sư Minh Tuệ đã chia sẻ. Hãy thử áp dụng lối sống này vào cuộc sống của mình. Bắt đầu từ những thay đổi nhỏ, từng bước một, bạn sẽ thấy sự khác biệt to lớn. Chúng ta không cần phải từ bỏ tất cả, nhưng hãy buông bỏ những gì không cần thiết, để tâm trí có không gian đón nhận sự bình yên. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Có một sự thật không thể phủ nhận rằng việc sống đơn giản không hề dễ dàng trong một xã hội mà ai cũng chạy theo những tiêu chuẩn về thành công, giàu có và hình ảnh bề ngoài. Chúng ta thường vô thức bị cuốn vào cuộc so sánh với người khác. Nhìn thấy những thành tựu của bạn bè, người thân hoặc cả những người xa lạ trên mạng xã hội, lòng mình dễ sinh ra cảm giác thiếu thốn, không hài lòng với những gì mình đang có. Với áp lực từ xã hội, nhiều người cảm thấy rằng nếu họ không có những vật chất hay thành tựu nhất định, thì giá trị bản thân bị đánh giá thấp. Đây là một gánh nặng vô hình, làm cho chúng ta không thể sống thật với chính mình, mãi bận rộn đuổi theo những điều bên ngoài mà bỏ quên hạnh phúc bên trong. Chúng ta đánh mất sự tĩnh lặng của tâm hồn chỉ vì muốn hơn người khác, để chứng minh giá trị qua vật chất hay danh tiếng. Phương pháp vượt qua khó khăn này chấp nhận và tôn trọng giá trị của mình. Sư Minh Tuệ đã dạy rằng giá trị của con người không đến từ những thứ bên ngoài. Thực sự bình an chỉ đến khi chúng ta biết chấp nhận và tôn trọng bản thân mình. Vậy, làm thế nào để chúng ta có thể vượt qua sự so sánh không ngừng này và thực sự sống đơn giản hơn? 1. Nhìn nhận giá trị thực sự của bản thân. Trước hết, chúng ta cần nhận ra rằng mỗi người đều có giá trị và đặc điểm riêng.
Hạnh phúc của chúng ta không phụ thuộc vào việc có nhiều hay ít vật chất, mà nằm ở việc có biết yêu thương và trân trọng bản thân hay không. Hãy thử nghĩ về những điều bạn đã đạt được, về những phẩm chất tốt đẹp của mình, và hãy tự nhắc nhở rằng chính những điều đó làm nên giá trị của bạn. 2. Buông bỏ ham muốn và đòi hỏi từ bên ngoài. Một khi chúng ta sống với tâm lý phải có nhiều hơn, tốt hơn người khác, ta đã tự trói buộc bản thân vào một cuộc đua không hồi kết. Để sống đơn giản, Sư Minh Tuệ khuyên chúng ta nên học cách buông bỏ những ham muốn vượt quá giới hạn. Không phải từ bỏ hoàn toàn ước mơ hay hoài bão, mà là học cách điều chỉnh chúng sao cho phù hợp với mình, không để chúng trở thành gánh nặng. 3. Thực hành lòng biết ơn và chánh niệm. Mỗi ngày, hãy dành ra vài phút để thực hành lòng biết ơn những điều nhỏ nhặt, những khoảnh khắc bình yên mà bạn đang có. Khi ta biết hài lòng với hiện tại, ta sẽ giảm bớt nhu cầu tìm kiếm hạnh phúc ở những điều xa xôi. Hãy quay về với thực tại, giữ cho tâm trí không bị lôi kéo vào những sự so sánh vô nghĩa. Tập trung vào những gì thực sự quan trọng, như sức khỏe, gia đình và những mối quan hệ chân thành. 4. Không để sự đánh giá từ người khác ảnh hưởng đến mình. Một yếu tố quan trọng khác là không để ý kiến của người khác quyết định giá trị bản thân. Trong thế giới mạng, nhiều người dễ dàng bị cuốn vào các tiêu chuẩn ảo mà quên đi con người thật của mình. Hãy dừng lại và tự hỏi điều gì thực sự làm mình hạnh phúc. Đừng để những bình luận hay ánh nhìn của người khác ảnh hưởng đến con đường của bạn. Việc sống đơn giản không đòi hỏi chúng ta phải từ bỏ tất cả mọi thứ, mà là lựa chọn một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Chọn lọc những điều thực sự quan trọng và tập trung vào chúng. Đôi khi, chúng ta có thể dành thời gian ở bên gia đình, làm những việc mình yêu thích mà không cần phải khoe khoang hay chứng minh với ai. Chúng ta không cần phải so sánh bản thân với người khác, vì ai cũng có hành trình riêng. Đơn giản là tìm thấy sự bình yên từ bên trong, mà không cần đến những thứ hào nhoáng từ bên ngoài. Sư Minh Tuệ đã dạy rằng hạnh phúc không nằm ở vật chất, mà nằm ở sự bình yên trong lòng. Khi tâm hồn chúng ta không bị áp lực từ những tiêu chuẩn của xã hội, chúng ta sẽ cảm nhận được sự thanh thản và tự do thật sự. Để có một cuộc sống đơn giản, chúng ta phải học cách chấp nhận chính mình, không để ý kiến xã hội ảnh hưởng và luôn giữ lòng biết ơn với những gì mình đang có. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ bé nhất, từng bước dọn dẹp tâm hồn, loại bỏ những áp lực không cần thiết và tìm về với chính mình. Khi bạn chọn sống đơn giản, không còn bị chi phối bởi ham muốn và áp lực so sánh, bạn sẽ cảm thấy bình yên thực sự. Đó là một hành trình dài, nhưng hãy tin rằng sự đơn giản sẽ mang lại cho bạn bình an và hạnh phúc, như những gì Sư Minh Tuệ đã chia sẻ. Hãy dành chút thời gian mỗi ngày để lắng nghe bản thân, để thấy rằng cuộc sống giản đơn chính là con đường ngắn nhất dẫn tới sự thanh thản, giúp bạn tìm lại giá trị của chính mình mà không cần phải chứng minh với bất kỳ ai. Kính chúc quý vị tìm thấy bình an và sự thanh tịnh qua bài học từ Sư Minh Tuệ. Sự an yên trong tâm trí là món quà vô giá, một món quà mà chúng ta chỉ có thể nhận được khi buông bỏ những gánh nặng không cần thiết và sống trọn vẹn với hiện tại.